Come with me, we travel around Vietnam. Bây giờ này nhá. Hả? Em là người đi sai, em rẽ vào không có xi nhan. Có đó em quẹo vô mà Em kẹo vô thì em phải xi nhan. em đi từ ngoài này em Kẹo vô em phải xi nhan. Bây giờ em có muốn gọi công an đến giải quyết hay không? Để anh gọi. Cơ thể không làm sao rồi là may rồi. Thân thể anh em mình không làm sao là may rồi. Nhưng mà nếu mà em muốn là gọi công an để giải quyết thì là để anh gọi. nó ra hay gì nó ra là Sao? bác ơi bác chụp con đùi lại 2, 3. này ra đó cái đầu tôm cá nó theo nó ra mình đổ rồi đổ lên nó có Đây là cua chứ đâu phải tôm, à cả tôm. cua có tôm có để có cua này rồi cái gì Tôm to phết đấy chứ anh cho tôm lên xem nào. ui tôm tự nhiên đấy à? Dạ tôm tự nhiên. Ui. Ôi giời, chú thế thì con không phải giải thích đâu, chú biết rồi, chú biết tính chú này rồi. Chuyên môn bịa. Này, con này có con kiến ba khoang không? Không, không phải kiến ba khoang. Ở đây có kiến ba khoang. Cánh kiến. Kiến Nó cánh. có mưa nó bay về. Mặt trời đang lên. Mắt anh nhiều chả nhìn cái Tròn đấy. Thế là được rồi, thế là được. Trong sớm mai này bạn bè trăng bạn tình cảm ơi.
đường Hồ Chí Minh, điểm cuối Cà Mau. Ý tưởng là đường Hồ Chí Minh xuất phát từ Cao Bằng và cuối cùng là điểm Cà Mau này. Hiện tại đường vẫn chưa hoàn thành hết. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you